Ca mắc tăng cao chưa từng có, 162.435 F0 tại 62 tỉnh thành. Ngày 8 tháng 3, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới trong ngày lên tới 162.435 trường hợp, trong đó hơn 104.000 F0 cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 7 tháng 3 đến 16 giờ ngày 8 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 162.435 ca nhiễm mới, trong đó 20 ca nhập cảnh và 162.415 ca ghi nhận trong nước, tăng 15.080 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, có 104.353 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 32.650 F0 ghi nhận trong ngày, tiếp đó là Nghệ An, 15.292, Bắc Ninh, 10.731, Phú Thọ, 4.882, Sơn La, 4.368, Hưng Yên, 4.014, Hòa Bình, 3.878, Hải Phòng, 3.871, Nam Định, 3.839, Hải Dương, 3.676, Cà Mau, 3.428, Tuyên Quang, 3.298, Lạng Sơn, 3.224, Bình Dương, 3.131, Vĩnh Phúc 2.926, Quảng Ninh 2.906, Đà Lạt 2.818, Điện Biên 2.808, Thái Nguyên 2.746, Lào Cai 2.715, Bắc Giang 2.697, Ninh Bình 2.605, Thái Bình 2.468, Hà Nam 2.385, Cao Bằng 2.364, Khánh Hòa 2.359, Hà Giang 2.150, Yên Bái 2.089, Quảng Bình 2.077, Lai Châu 1.980, Bình Phước 1.979, Đà Nẵng 1.905, Bình Định 1.864, Quảng Trị 1.514, Thành phố Hồ Chí Minh 1.500, Lâm Đồng 1.315, Thanh Hóa 1.284, Tây Ninh 1.166, Bà Rịa, Vũng Tàu 1.062, Đắk Nông 889, Hà Tĩnh 848, Trà Vinh 836, Bến Tre 827, Phú Yên 807, Bình Thuận 716, Vĩnh Long 627, Quảng Ngãi 513, Kon Tum 357, Quảng Nam 327, Bạc Liêu 316, Bắc Cạn 307, Thừa Thiên Huế 262, Đồng Nai 184, Cần Thơ 180, Kiên Giang 131, Long An 130, An Giang 54, Đồng Tháp 47, Sóc Trăng 44, Ninh Thuận 27, Hậu Giang 17, Tiền Giang 5. Trong ngày, Sở Y tế Bắc Ninh đăng ký bổ sung 32.380 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Nghệ An tăng 5.139 ca, Hải Phòng tăng 2.924 ca, Bắc Ninh tăng 2.858 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 134.041 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 4.776.873 ca nhiễm, đứng thứ 21 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 137 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 48.357 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 4.769.355 ca, trong đó có 2.786.525 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 554.540, Hà Nội 460.001, Bình Dương 318.635, Bắc Ninh 194.520, Quảng Ninh 131.222. Về tình hình điều trị, trong ngày có 70.902 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.789.342 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.258 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.319 ca, thở oxy dòng cao HFNC 479 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 343 ca, ECMO 7 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 3 đến 17 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3 ghi nhận 86 ca tử vong, trong đó Hải Dương 7, Bắc Giang 6 ca trong 2 ngày, Bình Định 6 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 4, Hà Giang 4, Hà Nội 4, Hòa Bình 4, Nam Định 4 ca trong 2 ngày, Quảng Ninh 4,
Kiên Giang 3, Ninh Bình 3, Phú Thọ, Bạc, Phú Yên 3 ca trong 2 ngày, Quảng Bình 3, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang 2, Bạc Liêu 2, Đắk Lắk 2, Gia Lai 2, Hà Tĩnh 2, Nghệ An 2, Quảng Trị 2, Thanh Hóa 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bắc Cạn 1, Bình Phước 1, Cà Mau 1, Cao Bằng 1, Điện Biên 1, Khánh Hòa 1, Lâm Đồng 1, Lạng Sơn 1, Yên Bái 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 91 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.977 ca, chiếm tỷ lệ 0,9% so với tổng số ca nhiễm. Ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 7 tháng 3 có 314.067 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 198.255.930.